Ủa? Ủa? Gì vậy? Ủa gì vậy? Làm sao vậy? Vì thị trường kỹ thuật, xin chúng ta cho một tràng vỗ tay để khích lệ tinh thần ạ. Để khích lệ tinh thần cho các em, xin quý vị cho một tràng vỗ tay thật lớn ạ. Ủa? Ủa? Gì vậy? Ủa gì vậy? Làm sao vậy? Vì thị trường kỹ thuật, xin chúng ta cho một tràng vỗ tay để khích lệ tinh thần ạ. Làm sao vậy?